Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mò Kim. Hai năm trước, một người rất thân yêu của tôi, Mọt Đại Hiệp, đã qua đời. Và trong khi đó tôi vẫn cặm cụi ngồi viết những thứ đại khái như vì sao bạn không nên chơi những phiên bản ngoại truyện của dòng game Assassin's Creed. Như cái cách hết sức trào phúng mà Kurt Vonnegut từng nói trong tác phẩm nổi tiếng nhất của mình, So It Goes. Tôi cũng phải tập quen dần với sự mất mát cũng như học cách để tưởng nhớ về những điều quý giá sẽ không bao giờ xuất hiện lần nữa. Một vài lúc tôi làm rất tốt, đôi khi lại không. Nhưng phải thú thật là từ dạo ấy, những suy nghĩ về sự sống, cái chết và một vài thứ gần giống như vậy cứ lẫn quẩn mãi trong tâm trí mà không cách nào trục ra được. Cái chết vốn là kết quả thực tế không đáng sợ. Thứ đáng sợ nhất vẫn là quá trình xảy ra điều đó, cả phương diện người trong cuộc lẫn ngoài cuộc. Một yếu tố khác khiến chết chóc trở thành cái làm nhiều người bị ám ảnh nhất, đó chính là sự lãng quên. Thử nghĩ đến viễn cảnh một ngày nào đó bạn già đi và chết. Tất cả những gì từng gắn liền với bản thân của bạn như tên tuổi, quan hệ, gia đình đều dần sẽ trở thành cát bụi. Thậm chí, thứ tưởng chừng có thể lưu trữ dài hạn là ký ức như mấy tựa sách và phim ngôn tình hay rêu rao. Chỉ cần có ai đó nhớ đến bạn thì bạn sẽ không bao giờ thực sự chết đi. Cũng có nguy cơ bị xóa sổ bất cứ lúc nào. Về cơ bản, trò chơi điện tử bắt đầu phổ biến với bình dân đại chúng vào những năm đầu thập niên 80. Vì thế game thủ đa phần đều thuộc lứa 8X, cái tuổi đang vào giai đoạn sung mãn nhất. Bây giờ lo xa về những ngày cuối cùng của cuộc đời thì có vẻ hơi thừa thãi. Nhưng cứ tin tôi đi, một khi bạn đã chứng kiến sự chết chóc, rất khó để bạn không suy nghĩ về nó. Dù cho bạn dần dần quên đi vì quay cuồng với công việc, quan hệ xã hội hay gia đình hay các thú vui giải trí khác, thì một lúc nào đó nó cũng sẽ quay lại, cũng bất chợt như khi ra đi. Trong những đêm thanh vắng và yên tĩnh, đột nhiên có lúc ta cảm thấy cuộc sống này vô thường biết chừng nào. Dĩ nhiên, với tư cách là một game thủ kỳ cựu, những suy nghĩ về cái chết một khi đã đi vào tâm trí tất nhiên sẽ vô thức liên quan phần nào đó đến những trò chơi mà bản thân từng trải nghiệm qua. Nhìn chung thì sau thời điểm 2 năm trước, có lúc cái chết trong các trò chơi điện tử đã mê hoặc mọt tôi trong một khoảng thời gian khá dài. Chủ yếu là vì sự phức tạp đầy thú vị mà nó mang lại mỗi khi bản thân tôi cảm thấy cần tìm một chút gì đó để giải trí. Trong một số tựa game, cái chết là một sự kiện vừa nhân văn, vừa lại ẩn chứa bên trong nhiều tầng thông điệp mà đôi khi người ta phải chơi đi chơi lại trò chơi đó nhiều lần mới có thể khám phá ra được ẩn ý của nhà sản xuất. Đơn cử như cách mà bạn cảm thấy dòng lệ của mình cứ trực trào dâng khi chứng kiến khung cảnh mà Naked Snake phải tự tay kết liễu người thầy, người bạn, đồng thời cũng là người tri kỷ của mình trong trận đấu boss cuối cùng của Metal Gear Solid 3. Nếu trận đấu boss bình thường diễn ra giữa một người là nhân vật chính và một kẻ xấu là trùm cuối, thì Metal Gear Solid 3 làm khác đi hoàn toàn. Rất hiếm tựa game nào xây dựng một trận đấu boss cuối đầy cắn rứt như vậy. Khi mọi thứ trôi qua, bạn chợt nhận ra rằng tất cả đều là con cờ trên bàn cờ chính trị và những âm mưu đê tiện. Kẻ xấu đã chết, người tốt cũng phải chết để bảo vệ cho cái cực kỳ quan trọng, nhưng đổi lại với một sự hy sinh thầm lặng không ai biết đến. Nó nhắc cho người chơi biết một thông điệp: có những chiến binh quả cảm đã hy sinh âm thầm ở một góc khuất nào đó trên thế giới để bảo vệ chúng ta. Họ thậm chí chẳng được nhắc đến hay bị xem như là những kẻ xấu, đơn giản vì những bí mật họ bảo vệ vĩnh viễn phải bị chôn vùi, không thể lộ ra. Như ai đó đã từng suốt ngày rao giảng rằng có những cái chết nhẹ tựa lông hồng, nhưng cũng có những cái chết biến những gì có liên quan đến nó trở thành huyền thoại. Cách mà The Boss xuất hiện cũng như chết đi chính là ứng với vế sau của câu nói đó. Trong một số tựa game khác, cái chết được miêu tả hết sức trực quan, đơn giản, không rắc rối và đôi khi pha thêm chút khôi hài hắc ám, dark humor, tùy theo độ bệnh của người viết kịch bản cho trò chơi. Tôi không muốn nói về những đoạn cắt cảnh trong Mass Effect bởi vì nó quá nghiêm túc. Mặc dù nỗi sợ hãi tử vong cũng thường trực xuất hiện trong tựa game này, thế nhưng cách mà cốt truyện tiếp cận người chơi theo kiểu mà bạn phải bảo vệ nền văn minh, nên số phận của toàn thể nhân loại đang bị đe dọa, khiến cho Mass Effect không có đủ sự khôi hài để trở thành ví dụ cụ thể cho trường hợp này. Thứ mà tôi muốn là mấy cái chết nhưng thừa sức khiến cho bất kỳ ai cũng phải bật cười. Kiểu mà mấy trò dạng như roguelike làm rất tốt, và những gương mặt đại biểu sáng giá gồm có Faster Than Light, The Binding of Isaac hay Spelunky.
Mặc dù cái chết của nhân vật chính trong các trò roguelike rất vui vẻ khi người ta có thể làm lại bất cứ lúc nào sau khi tạch, thế nhưng cái cách mà chúng sử dụng điều này gần như chỉ dừng ở mức thuộc phạm trù da lông bên ngoài. Tôi thường bị cuốn hút nhiều hơn, đặc biệt là trong 2 năm đổ lại đây với những trò tựa như Metal Gear Solid 3. Có thể không thích lối chơi, đồ họa hay là cốt truyện của game đó cho lắm, nhưng cái cách nó tận dụng cái chết của các nhân vật để kết nối với cảm xúc của người chơi thật sự ấn tượng. Ngày xưa, khi trải nghiệm Final Fantasy 7, tôi từng tưởng tượng rằng mình sẽ rất đau buồn và ghi nhớ rất lâu về cái chết của Aerith. Nhưng thực tế, cảm xúc đó còn chẳng tồn tại được quá 1 tuần. Bởi vì ngoài trò chơi điện tử, tôi còn có bạn bè, trường học và bài vở để mà để ý. Đến giờ, khi có dịp bàn luận về phiên bản thứ 7 của loạt game, bọn tôi lại cảm thấy rằng về mặt nào đó, hay ít nhất đối với Aerith, cái chết giống như sự giải thoát hơn là đau khổ. Thế nhưng, cái chết của Lee Everett trong The Walking Dead, một tựa game được phát hành vào năm 2012, mọi chuyện lại rất khác. Về cơ bản, cái chết của Lee là một câu chuyện được thực hiện hết sức chỉnh chu và các biên kịch của Telltale đã hoàn thành công việc của mình một cách xuất sắc nhất có thể. Trong những tập đầu tiên của chương 1, mọi thứ có thể không quá ấn tượng bởi dường như Telltale chỉ làm công việc kể lại những gì mà người chơi đã quá quen thuộc nếu xem qua bộ phim truyền hình cùng tên. Tuy nhiên, mọi thứ bắt đầu thăng hoa vào 2 chương cuối cùng khi mức độ hành động, kịch tính lẫn bi thảm trong cốt truyện bắt đầu được đẩy lên mức cao trào. Lee và Clementine, 2 con người xa lạ, 2 tâm hồn đang phải chịu sự tổn thương từ những người thân yêu theo cách chủ quan lẫn khách quan, bất chợt gặp gỡ và nương tựa lẫn nhau trong suốt cuộc hành trình vô vọng. Cái chết của Lee khiến cho người ta cảm thấy có chút xốn sang, nhưng chính những điều mà vị giảng viên môn lịch sử cố gắng dạy bảo cho cô bé Clementine trước khi bản thân mất đi ý thức vì sự biến đổi lại khiến cho người ta khó mà quên được. Hành động của Lee chứng tỏ rằng bản thân có bị vùi lấp sâu bao nhiêu bởi định kiến hẹp hòi, bởi quy tắc sáo rỗng về đạo đức thì cuối cùng nhân chi sơ, tính bổn thiện vốn không phải là những điều ông bà ta vui miệng nói chơi cho vui những khi trà dư tửu hậu. Thông qua những điều mà Lee cố gắng trăn trối cùng Clementine, game thủ chúng ta cũng thấy được tình yêu, sự chân thành và tấm lòng tử tế, những thứ tưởng từng đã bị ma diệt không dấu vết trong cái xã hội hậu tận thế của The Walking Dead. Đôi khi, cái chết còn tích cực hơn cả sự sống, và Lee Everett đã chứng minh điều đó hết sức rõ ràng khi cái chết của anh ta trong cảnh cuối trò chơi đã biến The Walking Dead trở thành kinh điển với những điều bi quan cùng không khí nặng nề, nhưng không thể che giấu được hy vọng lạc quan vẫn lấp lóe đâu đó cùng cô bé Clementine. Dù muốn dù không, dù sợ hãi trốn tránh hay bình thản đối mặt, thì cái chết vẫn sẽ mãi ngự trị xung quanh và ảnh hưởng đến bạn theo một cách khó ngờ nhất. Bạn từng cảm thấy tiếc đứt ruột khi một unit mạnh mẽ của mình trong Fire Emblem tử vong chỉ vì lựa chọn chiến thuật sai lầm của bản thân chứ? Hay đã từng muốn gầm lên vì thất vọng sau khi để cho nhân vật ưa thích của mình trong Until Dawn bỏ mạng vì lựa chọn sai tình huống? Nếu đó là một trò chơi bất kỳ, có lẽ sự tiếc nuối đã không nghiêm trọng như vậy. Nhưng unit trong Fire Emblem sẽ biến mất vĩnh viễn sau khi tử trận. Còn các nhân vật đầy phức tạp của Until Dawn có thể sẽ khiến cho người ta tiếc nuối rất nhiều nếu bất cứ ai trong số đó tử nạn hay không thoát khỏi móng vuốt của bọn Wendigo. Và theo cách ấn tượng nhất, cái chết không xuất hiện trần trụi, ám ảnh hay khôi hài, mà dưới hình hài của một cuộc trao đổi triết học bằng chiến tranh giữa 2 con người, 2 thế lực hay 2 trường phái tư tưởng trong Wolfenstein The New Order. Một người thấy được sự phi nghĩa của chiến tranh và chỉ mong trận chiến sớm khép lại cũng như công lý được thực thi, trong khi kẻ còn lại xem mọi chiến binh chỉ là một phần tử của tổ chức và bất cứ giá trị lớn lao nào cũng cần đánh đổi bằng những sự hy sinh cần thiết. Thật không may cho 2 kẻ này khi chân lý hay The New Order của bọn họ chẳng bao giờ có thể tìm ra câu trả lời xác đáng và đủ sức khiến cho kẻ kia tin phục. Tất cả những gì họ làm chính là cố gắng vùng vẫy trong mớ tư tưởng do bản thân tạo ra và cố gắng đánh bại đối phương để tự an ủi rằng tất cả những gì mình theo đuổi, đánh đổi và trả giá trong ngần ấy năm là xứng đáng. Nhìn chung, với mỗi trò chơi điện tử khác nhau, từng đội ngũ sản xuất đều sẽ có những cách tiếp cận không đồng nhất khi miêu tả cái chết, và bất chấp họ nghĩ mọi chuyện hay ho như thế nào đi chăng nữa thì chưa chắc game thủ có thể tán thành điều đó 100%. Tương tự như các tranh cãi thường xuất hiện xung quanh một cuốn sách hay vậy. Có người cho rằng nó đáng lý nên đoạt giải Nobel văn học, nhưng chắc chắn cũng có ai đó phản biện rằng cái thứ quái thư rẻ tiền đó chỉ xứng đáng vứt vô sọt rác. Rốt cuộc thì game vẫn chỉ là một sự sáng tạo của con người, và tất nhiên nó sẽ phức tạp giống như chính cái thứ đã tạo ra nó vậy. Bên cạnh đó, cái chết
sự diệt vong, hay chính xác là nỗi sợ hãi nguyên thủy nhất trong nội tâm của mỗi chúng ta, cũng chưa bao giờ ngừng xuất hiện thông qua cái chết trong các trò chơi điện tử. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.